sửa chữa cây đồng bộ đeo tại máy tính Nguyễn Gia 319 Hoàng Hoa Thám, quận Ba Đình, Hà Nội, và 86B Phú Yên Phụ, quận Tây Hồ, Hà Nội. Máy tính Nguyễn Gia chúng tôi chuyên sửa chữa các dòng cây đeo đồng bộ, lỗi nguồn, bảo dưỡng, bảo trì, nâng cấp SSD, RAM.